chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Các bạn thân mến, nhiệt độ đang tăng lên là dấu hiệu cho nắng nóng của mùa hè đang đến gần. Khi nhiệt độ tăng cao khiến cho sự tăng trưởng của dê cũng chậm lại. Dê thường mắc các bệnh về đường tiêu hóa do thức ăn nhanh hỏng. Vậy, cách chăm sóc dê mùa nóng hiệu quả như thế nào? Các bạn hãy cùng Dr. Vet tìm hiểu ngay sau đây. Trong quá trình nuôi và chăm sóc dê, yếu tố môi trường, ngoại cảnh có mối quan hệ trao đổi chất, tăng lượng nhiệt sản sinh, do đó làm tăng lượng tiêu hao trong chăn nuôi. Vì vậy, việc không cung cấp đủ lượng thức ăn giàu dinh dưỡng sẽ xuất hiện tình trạng giảm lượng mỡ ở dê. Nhiệt độ thích hợp nhất cho dê phát triển từ 3 đến 23 độ C, dê núi từ 0 đến 26 độ C. Khi nhiệt độ xuống thấp hơn hoặc cao hơn nhiệt độ chuẩn thì tốc độ sinh trưởng của dê sẽ giảm, khả năng sinh sản giảm, kéo theo lợi ích kinh tế giảm. Để khắc phục những hạn chế trong chăn nuôi dê mùa nắng nóng, các bạn cần chú ý như sau. Thứ nhất, về chuồng trại chăn nuôi. Vị trí chuồng nuôi dê nên chọn hướng Đông Nam hoặc hướng Nam. Đây là hai hướng thông thoáng, mát mẻ, không bị quá nóng trong mùa hè hoặc quá lạnh trong mùa đông. Chuồng nuôi dê phải cao ráo, không bị ẩm ướt, đọng nước khi có mưa lớn, trũng nước. Trong chăn nuôi dê, vấn đề lớn nhất là thời tiết. Dê chịu nhiệt cao, nhưng khi nhiệt độ lên tới 37 độ C thì chúng ta cần tiến hành chống nóng cho dê. Nếu chuồng trại chưa đảm bảo độ thông thoáng, nên nâng cấp bằng cách nâng cao mái che để cho chuồng nuôi luôn thoáng mát. Che chắn chuồng nuôi bằng bạt hoặc tấm chống nắng. Khoảng cách che chắn phù hợp, nên có diện tích rộng để đảm bảo độ phủ mát, thông thoáng. Vào những thời điểm nhiệt độ cao trong ngày, cần phun nước lên mái chuồng nhằm giảm bớt nhiệt độ trong chuồng nuôi. Cần có hệ thống cửa sổ thông gió, nếu không đủ thông thoáng, cần bố trí thêm quạt thông gió để điều hòa không khí trong chuồng nuôi, hoặc có thể làm hệ thống phun sương. Lưu ý khi sử dụng quạt để làm mát cho dê trong mùa hè, không nên thổi trực tiếp vào dê, khiến cho dê không đủ không khí lưu thông gây bệnh đau mắt, bởi dê rất dị ứng với gió mạnh. Cũng không nên chiếu quạt thẳng vào nền chuồng nuôi, khi đó nền chuồng nuôi có phân, lông bay lên, không khí làm ảnh hưởng nhiều đến mắt, mũi của dê. Hàng ngày phải quét dọn sạch sẽ chuồng nuôi và khu vực xung quanh chuồng, đảm bảo nền chuồng luôn khô ráo, sạch sẽ. Cống rãnh không đọng phân, nước thải nhằm hạn chế phát sinh ruồi, muỗi và các sinh vật gây bệnh khác. Thu gom phân, rác thải, đánh đống và ủ vôi. Có thể dùng chế phẩm sinh học để xử lý phân chuồng và làm sạch sẽ môi trường chăn nuôi, không thải trực tiếp gây ô nhiễm môi trường. Đồng thời, định kỳ phun khử trùng chuồng nuôi với Belucid hoặc Deson Super. Thứ hai, lựa chọn thức ăn chăn nuôi dê trong mùa nóng. Nhiệt độ mùa hè quá nóng bức có thể gây ra tình trạng dê chậm ăn ít do mất nước nhiều. Do đó, người nuôi nên cho dê ăn các loại cỏ nhiều nước, tăng khẩu phần thức ăn xanh như rau, cỏ tươi, củ quả và bổ sung các loại vitamin, tăng khẩu phần đạm, giảm tinh bột, mỡ, đường trong khẩu phần phù hợp. Các loại rau muống, rau lang, bèo, rau lấp là nguồn thức ăn thô xanh giàu đạm có lợi cho sự phát triển của dê. Ngoài ra, một số loại rau củ như cà rốt, bí đỏ, sắn, khoai lang, củ cải, bầu bí cũng là một trong những loại thức ăn mà dê yêu thích. Về thức ăn tinh, nên được duy trì, cân đối, tăng dần theo khả năng hấp thu của dê, không nên tăng thức ăn tinh nhanh, nhiều vì khi thấy lượng thức ăn của dê giảm. Vào những ngày nóng 38 đến 40 độ trở lên, nên giảm lượng thức ăn tinh, thay vào đó là nguồn thức ăn thô xanh giàu đạm. Lưu ý, nên thay đổi giờ cho ăn vào lúc sáng sớm, hoặc chiều mát, hoặc là vào ban đêm, cung cấp vừa đủ lượng thức ăn cho dê, tránh dư thừa. Thời tiết nắng nóng, nhanh ôi thiu sẽ gây các bệnh đường tiêu hóa. Do vậy, sau khi dê ăn, cần dọn sạch thức ăn thừa trong máng ăn, vệ sinh lại máng ăn sạch sẽ. Thứ ba, về nước uống cho dê trong mùa hè. Vào mùa hè, dê cần được cung cấp đầy đủ nước uống để có thể có đủ sức khỏe để chống chọi lại với thời tiết nắng nóng. Do đó, người nuôi luôn phải cung cấp đầy đủ nước uống cho dê. Nước uống cho dê phải đảm bảo sạch sẽ, lựa chọn nước giếng khoan hoặc nước máy để cung cấp cho dê uống, không sử dụng nước lấy từ sông hồ, nước gần khu sinh hoạt và nước gần các khu nhà máy chế biến. Hàng ngày thay nước uống, dọn dẹp sạch máng uống cho dê. Đối với dê dưới 2 tháng tuổi nên cung cấp cho chúng 0,5 lít nước trên ngày. Đối với dê 2 tháng tuổi cũng nên cung cấp cho chúng 5 lít nước sạch trên ngày. Nước uống sau một ngày, dê không uống hết, cần thay nước mới, tránh nước qua đêm sẽ gây ảnh hưởng đến hệ tiêu hóa và sức khỏe của dê. Thứ tư, về chăm sóc nuôi dưỡng. Đối với dê chăn thả, do mùa hè nắng nóng khi chăn thả dê ở ngoài trời, hãy cho dê chăn thả vào thời điểm mát mẻ. Thời gian thích hợp nhất là từ 6 đến 10 giờ sáng, chiều là từ 16 giờ đến 19 giờ chiều. Thời điểm này, nhiệt độ ngoài trời cũng giảm đi nhiều, hạn chế được tình trạng mất nước ở dê khi ở ngoài trời quá lâu. Đối với dê nuôi nhốt, chú ý nhiệt độ chuồng nuôi điều chỉnh cho phù hợp, trồng nhiều cây xanh che chắn xung quanh để tạo nhiều bóng mát,
đồng thời là nguồn thức ăn xanh cho dê. Ngoài ra, các bạn cần chú ý thực hiện đúng và đủ lịch vaccine tiêm phòng bệnh cho dê, chọn các loại kháng sinh, ví dụ như Bioxylin 200 WS hoặc Fluorol định kỳ để phòng bệnh. Bổ sung các loại thuốc bổ, men tiêu hóa, giải độc gan thận thường xuyên để tăng sức đề kháng cho dê. Thứ 5, bổ sung điện giải chống nóng cho dê. Các bạn lưu ý khi nhiệt độ lên tới 38 đến 40 độ C, nên bổ sung cho dê chất điện giải để tăng khả năng đề kháng cho dê, để cho dê chống chịu lại với nhiệt độ cao. Người nuôi dùng sản phẩm Castrolife của VB Pharma hoặc Anti-Stress KC của công ty Sao Mai hòa tan vào nước uống, thức ăn cho dê vào những ngày thời tiết nắng nóng, nhiệt độ cao sẽ giúp hỗ trợ bổ dưỡng tăng lực, chống nóng, giải độc gan thận, chống mất nước, giảm mệt mỏi, nâng cao sức đề kháng cho dê, hỗ trợ điều trị trong các bệnh cầm máu. Vào mùa nóng, dê thường mắc các bệnh ký sinh trùng. Do vậy, các bạn đừng quên việc tẩy giun sán định kỳ cho dê với Intermectin của Interchemi Hà Lan. Các bạn thân mến, Dr. Vet vừa cùng các bạn tìm hiểu về cách chăm sóc dê trong mùa nóng. Hy vọng rằng các bạn sẽ có thêm kiến thức bổ sung trong quá trình nuôi dê. Mọi thắc mắc hay tư vấn, các bạn có thể liên hệ đến số hotline của Dr. Vet. Đừng quên đăng ký và chia sẻ kênh Dr. Vet để có thêm nhiều kiến thức bổ ích về dê cừu hơn nữa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.